Và thưa các anh chị, Thảo Ly cũng bật mí thêm một điều nữa là hồi nãy tiến sĩ có chia sẻ là đã tuân thủ những cái quy tắc, ví dụ rửa tay hoặc là đeo khẩu trang, nhưng bên cạnh đó có thể nói là dòng sản phẩm Nutrilite đã hỗ trợ sức khỏe như thế nào để mà chúng ta có một sức đề kháng tốt và chúng ta tự tin hơn. Đặc biệt hơn nữa, chính tiến sĩ Kristen Boris lại là mẹ đẻ của dòng sản phẩm Nutrilite Probiotic. Điều đặc biệt là ở đây cho nên là Thảo Ly tin chắc rằng tất cả quý vị các anh chị ở đây chúng ta nóng lòng muốn nghe cái câu chuyện cũng như là hoàn cảnh mà tiến sĩ đã cho ra đời dòng sản phẩm này. Yes, I am very excited to share about this project and this product, and I think you're going to learn a lot tonight. And I think this is a great product to add to help you grow your business as well. Và tôi cũng cảm thấy rất là hào hứng khi mà chia sẻ cái sản phẩm này trong buổi tối ngày hôm nay. Và tôi tin tưởng chắc chắn là đây là một sản phẩm rất là tuyệt vời và sẽ có thể hỗ trợ cho các anh chị trong công việc kinh doanh của mình rất nhiều trong thời gian tới ạ. Vâng, thưa các anh chị, sức đề kháng nói chung cũng như là sức khỏe của hệ tiêu hóa nói riêng vô cùng cần thiết. Cho nên ngày hôm nay Thảo Ly nghĩ là tất cả chúng ta đã sẵn sàng cho một tinh thần tốt nhất để chúng ta lắng nghe những chia sẻ từ tiến sĩ Kristen Boris, đúng không ạ? Nếu vậy chúng ta có thể dành tặng một tràng pháo tay thật lớn để chào đón sự chia sẻ của tiến sĩ Kristen Boris ạ. Thank you. Welcome you for your presentation. Okay. So again, thank you to everyone who's joining us by live stream. It is my pleasure to be here with you tonight. Và một lần nữa xin gửi lời cảm ơn rất là chân thành tới tất cả các anh chị có mặt tại trường quay ngày hôm nay, cũng như tất cả các anh chị đang xem livestream trong cái buổi chia sẻ của tôi về sản phẩm mới ngày hôm nay. So right now everybody is talking about their gut. And how important our gut is to our overall health. And that's what we're going to talk about tonight as well. Và trong thời buổi hiện nay thì rất nhiều người đang nói đến tầm quan trọng của đường ruột và đường ruột ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe của chúng ta, cũng là một trong những nội dung mà tôi sẽ chia sẻ với các anh chị buổi tối ngày hôm nay. And your gut is also going to be important in terms of how you can grow your business and bring yourself new customers. And I start with this depiction. Và bởi vì sức khỏe của đường ruột cũng có thể hỗ trợ cho chúng ta rất nhiều trong công việc kinh doanh của mình. Và chính là vì vậy mà tôi sẽ chia sẻ với các anh chị về thông tin về sản phẩm Probiotic. And this graph says that by 2025, the global market size for probiotics will be $7 billion. Và trên cái biểu đồ, biểu đồ của chúng ta nhìn thấy trên màn hình thì chúng ta nhìn thấy là đến năm 2020 thì nhu cầu thị trường sẽ dự đoán là khoảng 7 tỷ đô la Mỹ về sản phẩm Probiotic. That's probably an underestimation. Cái kết quả này có thể là còn dưới cả dự đoán nữa các anh chị, có thể còn hơn, nhu cầu còn hơn như thế. And the reason I say that is because probiotics now are being evaluated for a whole range of benefits beyond your gut. Và hiện tại thì probiotic đã được chứng minh rằng là cái tác dụng của nó không chỉ đến đường ruột hay tiêu hóa mà còn đến tất cả những cái lĩnh vực khác trong sức khỏe của chúng ta. And this actually shows you the current distribution of products and their benefit that are in the market. Và trên cái biểu đồ này cũng cho chúng ta thấy rằng là cái sự phân bổ của cái tác dụng của probiotic đến các cái lĩnh vực khác nhau của sức khỏe. And Amway is following this data very closely, and we are already developing strategies and concepts to bring you new products in the future targeting new benefits. Và tập đoàn Amway của chúng ta thì cũng đang bám sát những cái biểu đồ này, đúng như cái biểu đồ này, và tất cả các nhà khoa học đang hoạt động để làm sao nghiên cứu ra những cái sản phẩm phù hợp với nhu cầu của thị trường để cung cấp ra thị trường nhiều sản phẩm mới hơn nữa để có thể phục vụ cho tất cả chúng ta. So before we really get into the deep part of the program, I wanted to go through a few definitions for you. Và trước khi chúng ta bước vào cái phần nội dung chi tiết của cái buổi chia sẻ ngày hôm nay, tôi cũng muốn chia sẻ với các anh chị một số những cái định nghĩa. And we'll start with what is our gut. Đầu tiên đó là chúng ta bắt đầu với việc là đường ruột là gì. So if I asked you right now to point to your gut, show me where you would point. Nếu mà bây giờ tôi hỏi các anh chị chỉ cho tôi biết đường ruột nằm ở đâu thì các anh chị có thể chỉ cho tôi ở đâu được không ạ? Most of us kind of do something in this area. Có phải là hầu hết là nằm ở cái vùng bụng này không ạ? And that is our gut. But our science teachers taught us that our gut is really our entire digestive tract. Đó chính là những cái gì mà chúng ta nghĩ là đường ruột, nhưng các nhà khoa học thì đã chỉ ra rằng đường ruột là toàn bộ cái hệ tiêu hóa của chúng ta. But it's responsible for so much more than digesting food. Và đường ruột thì có tác dụng nhiều hơn ngoài cái việc tiêu hóa các anh chị. So the next concept is what is this gut microbiome that we're hearing so much about? Và một cái định nghĩa tiếp theo tôi muốn chia sẻ với các anh chị đó là hệ vi sinh vật đường ruột là gì? Well, our gut microbiome is made up of all trillions of organisms, live, living, breathing, probiotics, normal bacteria living in our gut. Và hệ vi sinh vật đường ruột là hàng trăm nghìn tỷ những cái con vi sinh vật đang sinh sống và trưởng thành và phát triển trong đường ruột của chúng ta. And microbiome, the bacteria in your gut, can have a powerful influence on your overall health. Và những cái vi sinh vật trong đường ruột có ảnh hưởng rất lớn đến toàn bộ sức khỏe của cơ thể chúng ta. And we can actually change our gut microbiome. Và thực tế là chúng ta có thể thay đổi cái hệ sinh vật đường ruột này. We can change it for the good, which helps to promote our health and wellness. Chúng ta có thể thay đổi hệ vi sinh vật đường ruột trở nên tốt để có thể giúp cho chúng ta có sở hữu sức khỏe tốt. But unfortunately, there are some things about our lifestyles and other factors that can change it for the bad. Nhưng mà cũng không may mắn rằng là cũng có do lối sống hay là do một số những yếu tố khác cũng có thể làm thay đổi hệ vi sinh vật đường ruột của chúng ta trở nên xấu hơn và ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của chúng ta. So probiotics then can come in and they can help to repopulate the good bacteria in your gut. Và đó chính là lý do tại sao mà lợi khuẩn probiotic xuất hiện để giúp cho thay đổi cái hệ vi sinh vật đường ruột của chúng ta trở nên tốt hơn, khỏe hơn. So probiotics are live microorganisms. Bởi vậy nên là lợi khuẩn probiotic đó chính là những vi sinh vật sống ở trong cơ thể của chúng ta.
And they help the good bacteria that are already in your gut and help your gut stay healthy. Và probiotic giúp cho cái đường ruột của chúng ta khỏe mạnh và giúp cho sức khỏe của chúng ta khỏe mạnh. Now, I want to make sure we don't confuse probiotics, those living organisms, with prebiotics. Và có một cái định nghĩa nữa, đó là chúng ta không nên nhầm lẫn giữa probiotic lợi khuẩn và một cái là một cơ thể sống, một sinh vật sống với cả prebiotic, đó chính là thức ăn của con lợi khuẩn. Prebiotics are fibers found naturally in fruits and vegetables that we can't digest as humans. Và prebiotic là một dạng chất xơ mà có thể đưa vào trong cơ thể của chúng ta thông qua cái việc ăn từ rau củ quả. But the good bacteria in our gut can digest them. Mà cơ thể của chúng ta thì không tiêu hóa chất xơ đó, nhưng mà probiotic lợi khuẩn thì lại có thể tiêu hóa chất xơ đó. And the easiest way to think about it is that prebiotics are the food the good bacteria in your gut consume. Và một cái định nghĩa rất là rõ ràng để chúng ta phân biệt giữa lợi khuẩn probiotic và prebiotic, đó chính là prebiotic chính là thức ăn của con lợi khuẩn tốt ạ. And as probiotics metabolize prebiotics, they make your gut environment a better place for the good bacteria to thrive. Và khi mà con lợi khuẩn probiotic tiêu hóa các cái prebiotic này ấy, thì sẽ tạo ra một môi trường tốt trong đường ruột của chúng ta để cho các cái lợi khuẩn có lợi nó có thể sinh sống và phát triển. So that's a lot of terms you'll be hearing tonight. Và đây là những cái định nghĩa mà tôi muốn chia sẻ với các anh chị, chúng ta sẽ dùng rất nhiều trong cái chương trình buổi tối ngày hôm nay. I always tell people that a healthy gut, a good gut, is a gut that goes unnoticed. Và tôi thường xuyên chia sẻ với mọi người rằng là nếu mà đường ruột khỏe mạnh, đó chính là đường ruột làm việc một cách âm thầm các anh chị. A healthy gut is one that doesn't rumble and make noises when you're sitting in a meeting and it's kind of embarrassing. Một đường ruột khỏe mạnh có nghĩa rằng là khi mà chúng ta đang ngồi trong các cuộc họp ấy, nó không réo rắt ở trong bụng của chúng ta, đúng không ạ, làm phiền chúng ta. A healthy gut also doesn't make you go running out of that meeting afraid you're not going to make it to the bathroom. Và một đường ruột khỏe mạnh có nghĩa là giúp cho chúng ta không phải chạy nhanh ra khỏi cuộc họp để xử lý cái phần mặt nó đang ì ạch ở trong bụng của chúng ta, đúng không ạ? But it's a gut that's moving things along too. It's not stalled. Và nhưng mà đường ruột của chúng ta thì nó vẫn phải luôn hoạt động và vận hành cách bình thường chứ không để tích lũy lại. A healthy gut is one that has, softer stool that's easy to evacuate. Và một đường ruột khỏe mạnh đó là khi chúng ta tiêu hóa một cách trơn tru và có thể đào thải ra ngoài những cái rác thải một cách nhẹ nhàng và đơn giản. It's a gut that's balanced. Và một đường ruột khỏe mạnh đó là một đường ruột cân bằng ạ. And in fact, we've heard some people that have used our probiotic realize one day that they haven't been noticing their gut. They just didn't think about it anymore. Và khi mà sử dụng probiotic ấy, thì các khách hàng của chúng ta sẽ không cảm nhận được đường ruột của chúng ta đang hoạt động, các anh chị. Nó hoạt động một cách âm thầm và nhẹ nhàng. And that's really what you want. You don't want to be preoccupied with what's going on down there. Và đó có phải là chính là những điều các anh chị muốn không ạ? Chúng ta không phải lo lắng về những cái gì đang xảy ra ở bên trong này, đúng không ạ? So how do we get there? Và làm thế nào để chúng ta có được điều đó? Well, going back to the microbiome, our gut microbiome is made of trillions and trillions of microorganisms, good and some that are potentially not so good. Và hệ vi sinh vật đường ruột của chúng ta ấy, thì được hình thành bởi hàng trăm nghìn tỷ các cái vi khuẩn bao gồm cả có lợi và có hại. And we want to keep that balanced. Và chúng ta phải duy trì được cái sự cân bằng của nó. So a few facts about your gut the human microbiome. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một chút. Trillions and trillions of live microorganisms are living together all throughout your body. Chúng ta tìm hiểu một chút về hệ vi sinh vật trên cơ thể con người. Và trên cơ thể chúng ta thì có hàng trăm nghìn tỷ những tế bào đang hoạt động ở trên cơ thể. More than 22,000 genes have been characterized in humans. Và có hơn 20.000 các loại gen của con người. But our gut microbiome has many more genes than we as human beings do. Thế nhưng mà các cái hệ vi sinh vật đường ruột của cơ thể chúng ta thì có hơn 22.000 rất nhiều gen. More than 10,000 number of genes found in those microbes that don't have someone else doing the same job. They not repeated. Và trong số những cái gen của hệ vi sinh vật ấy, thì các nhà khoa học tìm ra được là hơn 10.000 các loại gen là không được lặp lại ở bất kỳ một cơ thể nào. If you took all of the microorganisms, If you took all of those microorganisms and put them end to end, you could wrap that around the world 2.5 times. Và nếu mà chúng ta đưa từng cái vi sinh vật ở trong cơ thể đường ruột của chúng ta xếp hàng ấy ạ, thì có thể gấp 2,5 lần vòng quanh thế giới các anh chị, chiều dài ạ. In fact, there are more stars in the Milky Way than our gut microbiome has more organisms than there are stars in the Milky Way. Và hệ vi sinh vật này thì có số lượng nhiều hơn cả những vì sao ở trên thiên hà các anh chị. And 90% of all diseases and conditions that we're aware of can be traced back in some way or another to your gut microbiome. Và có hơn 90% các loại bệnh tật ấy ạ, đều có liên quan đến hệ vi sinh vật đường ruột của chúng ta. And your gut microbiome is as unique as your fingerprint. Và cái hệ vi sinh vật đường ruột của chúng ta được phân biệt và duy nhất thông qua cái vân tay của chúng ta. So we may share some characteristics among ourselves, but we don't share an identical gut microbiome. Thế nên là chúng ta có thể có những cái sự giống nhau về những cái đặc điểm về khuôn mặt và hình dáng, nhưng chúng ta không có sự giống nhau về hệ vi sinh vật đường ruột đấy chị. And we like to think of our gut microbiome as a community. Và chúng ta coi cái hệ vi sinh vật đường ruột này giống như một cộng đồng sống. So here we are with our Amway community, friends, family. Giống như chúng ta đang là những thành viên trong cộng đồng của Amway, đúng không ạ?
And we live in larger communities as well. Và chúng ta cũng sống ở trong một cái cộng đồng rất là rộng lớn. You know, most communities are filled with great people that are working together to make the community better. Và hầu hết thì những người sống ở trong cộng đồng này đều là những người tốt, đúng không ạ? Chúng ta cùng nhau hợp tác để tạo ra một cộng đồng sống thật là tuyệt vời. But there's always a few in the community that aren't really working with everyone else. Thế nhưng mà trong cộng đồng của chúng ta cũng có một số những người mà không muốn hợp tác và làm việc với những người còn lại, có đúng không ạ? And that's the way it is in our gut as well. Và nó cũng thực hiện như thế, giống hệt như thế ở trong đường ruột của chúng ta. So our idea of a healthy, balanced gut microbiome, that community is one where the good outweigh the bad. Và để cho hệ vi sinh vật đường ruột của chúng ta cân bằng và tạo ra một sức khỏe, đó là số lượng lợi khuẩn phải nhiều hơn số lượng hại khuẩn. So that's a really easy way to talk about your gut microbiome. It's like your own internal social network. Và có một cái cách dễ để chúng ta có thể nhớ về hệ vi sinh vật đường ruột, đó là cái hệ sinh thái ở bên trong, đúng không ạ? Cái xã hội bên trong của chúng ta. So let's move along, and if you remember, I said you can change your gut microbiome for good or bad. Các anh chị còn nhớ là tôi có chia sẻ với các anh chị là chúng ta có thể thay đổi cái hệ vi sinh vật này tốt hay là xấu, đúng không ạ? And some things that can hurt our gut microbiome are just simply part of our everyday lives. Và những cái yếu tố mà làm tổn thương đến hệ vi sinh vật đường ruột này thì nó thường xảy ra hàng ngày trong cái lối sống của chúng ta. Not getting enough sleep, Ví dụ như là ngủ không đủ giấc này, occasional stress. bị stress này do công việc. Well, and sometimes when you're stressed, maybe you drink a little too much alcohol. Thỉnh thoảng có những lúc là do chúng ta uống quá nhiều chất rượu bia này, That doesn't help either. và có thể là ảnh hưởng đến cái hệ vi sinh vật đường ruột của chúng ta. Our convenient diets that have a lot of sugars in them. Và đặc biệt là cái lối sống là cách ăn nhanh, đúng không ạ, sẽ làm cho chúng ta có rất nhiều đường dư ở trong cơ thể. Environmental pollutants, including secondhand smoke. Và sự ô nhiễm ở xung quanh môi trường xung quanh ảnh hưởng đến chúng ta, đặc biệt là cái khói thuốc của mình, bị hít khói thuốc của người khác, đúng không ạ? These are just some of the things that can help get your gut microbiome off balance. Và đây là những cái yếu tố mà làm cho cái hệ vi sinh vật đường ruột của chúng ta bị mất cân bằng. But there are things that we can do, things we can change that actually will help improve our gut microbiome and maintain the balance. Và có một cách mà chúng ta có thể cải thiện cái vấn đề này và duy trì cái sự cân bằng trong đường ruột của chúng ta. Diets rich in colorful fruits and vegetables. How many of you have heard that before? Đó là mình ăn nhiều những cái thực phẩm rau củ quả có nhiều màu sắc, đúng không ạ? Các anh chị có thể nghe điều này trước đây. Maintaining a healthy lifestyle, getting out and walking, and exercising. Duy trì lối sống lành mạnh, đó là thường xuyên vận động và đi ra ngoài tập thể dục, đúng không ạ? Getting enough rest and controlling your stress. Ăn nghỉ đủ giấc và chúng ta quản trị được cái stress của chúng ta, áp lực của chúng ta. Fermented foods are a great source of good bacteria. Và ăn thật nhiều những cái thực phẩm có nguồn nguyên liệu của các cái con vi khuẩn có lợi, đúng không ạ? But when you're looking for a targeted probiotic, and by targeted I mean delivering a certain benefit, Nếu mà chúng ta tìm kiếm những cái lợi khuẩn có lợi cho cái mục tiêu của mình ấy, then you want to consider probiotics. thì chúng ta có thể quan tâm đến probiotic của chúng ta. And we'll talk a little bit more about how we got to our probiotic product and what went into those decisions a little later. Và phần phía sau thì tôi sẽ chia sẻ nhiều hơn nữa về cái cách mà chúng tôi nghiên cứu ra sản phẩm này và làm thế nào để đưa sản phẩm này đến với cả cái thị trường của chúng ta. So I'm gonna give you a super boring definition of what a probiotic is. Và bây giờ thì tôi có thể đưa ra định nghĩa khoa học về lợi khuẩn probiotic, có thể nó hơi nhàm chán một chút, đúng không ạ? You can tell this was written by a scientist. Đây chính là những cái điều mà những nhà khoa học thường hay tiếp cận. So probiotics are live microorganisms that, when administered in adequate amounts, provide a benefit to the host. Và lợi khuẩn probiotic chính là những vi sinh vật có sống và với đủ số lượng cũng như là cung cấp để sao cho chúng ta có một sức khỏe khỏe mạnh cho chủ thể, đó chính là cơ thể của chúng ta. And probiotics have to be actually tested in a number of ways, or a bacteria does, before we can even say it's a probiotic. Và lợi khuẩn probiotic thì cần phải được kiểm tra, được test trước khi mà chúng ta khẳng định nó có phải là lợi khuẩn hay không. It has to be identified at the strain level, which means you have to know its nickname. Đầu tiên để xem có phải là thực sự là lợi khuẩn probiotic không thì chúng ta phải xem chủng nó là gì. Because probiotics of the same huge family can still have very different effects. Bởi vì là lợi khuẩn probiotic ở trong một gia đình lớn ấy, thì nó sẽ có tác dụng khác nhau. They must resist the harsh acid and bile salts conditions in the gut. Và thứ hai đó chính là các cái con probiotic này nó cần phải được chịu được axit cũng như là cái muối mật. Your gut is a really harsh place, and probiotics have to make it through there alive, one way or the other, before they can work for you. Và đường ruột là một cái nơi mà rất là nóng, đúng không ạ? Rất là khó để sống. Nên là cái yếu tố thứ ba là cần phải bám được vào đường ruột để sau đó nó mới phát huy tác dụng cho cơ thể của chúng ta. So they have to arrive alive, and then they have to stick. They have to take a seat and stay there. Nên là cái con lợi khuẩn này nó cần phải còn sống khi vào đến ruột và nó cần phải bám được vào đường ruột. When they're doing that, they colonize the gut and they make new good bacteria. Và khi mà nó được bám ở trong đường ruột thì nó phải sinh sôi nảy nở trong đường ruột. And as I said, they have to provide a benefit. Và nó cần phải cung cấp cái lợi ích cho chủ thể, đó chính là cơ thể của chúng ta. And obviously they have to have a demonstrated history of safe use. Và một yếu tố nữa đó chính là cần phải có một cái nghiên cứu khoa học chứng minh rằng nó có tác dụng. So just to give you an idea of what probiotics have to go through to get to your gut,
this illustration tells you the conditions, the acid that is seen throughout your gut by these probiotics. Và ở trên cái cái biểu đồ này chúng ta sẽ nhìn xem là lợi khuẩn của chúng ta phải đi qua những cái con đường như thế nào. And so probiotics can either make it through there and stay alive because they're in a capsule or because they're coated. Và khi mà thông qua cái ruột non thì nó phải vượt qua được cái nồng độ axit đó. But in our case, we chose naturally strong strains. Và ở trong cái sản phẩm của chúng ta là chúng tôi chọn cái loại chủng mà từ thiên nhiên và khỏe mạnh. So we chose strains that have the natural ability to make it through all of these conditions and still be alive. Và chúng tôi chọn những cái chủng lợi khuẩn mà nó tự nhiên, một cách tự nhiên nó có thể vượt qua được tất cả các cái sự cản trở của axit ở trong đường ruột này và nó còn sống đến tận vào đến đường ruột. So our probiotics are not encapsulated. Bởi vậy mà các cái con lợi khuẩn của chúng ta không được đóng ở trong các cái bao nang, đúng không ạ? As I said, they don't need to be. They're naturally strong. Bởi vì là bản thân nó rất là khỏe rồi nên nó không cần phải được chắn bởi một cái viên nang. Encapsulation or even coatings, that's just another barrier that your body has to get through before those probiotics can start working for you. Bởi vì là nếu mà lợi khuẩn được đóng vào trong các viên nang thì thực tế là cơ thể chúng ta cần phải một lần nữa phải phá hủy được cái bao nang đó thì mới có thể phong tỏa được và giải tỏa được các con lợi khuẩn để nó hoạt động. So ours comes in a stick pack. It's a powder. Thế đó chính là lý do tại sao mà sản phẩm lợi khuẩn của chúng ta là dạng bột và đóng trong cái bao phim thôi. You can sprinkle it directly onto your tongue if you like. Và chúng ta có thể uống trực tiếp, đúng không ạ? So we talk also about digestive support and immune function, but how do those two really work out together? Và chúng ta nói rằng lợi khuẩn để giúp cho chúng ta có sức khỏe về đường ruột, hệ tiêu hóa cũng như là hệ miễn dịch. Vậy thì nó hoạt động như thế nào? Well, to make a long story short, everything starts in your gut. Và đây là một câu chuyện rất là dài bởi vì nó rất là nhiều cái nguồn lực đến từ đường ruột của chúng ta. 70% of our immune system is in our gut. 70% hệ miễn dịch của chúng ta, hệ thống miễn dịch của chúng ta nằm ở đường ruột. We have some very specialized immune tissues in our gut. Và có rất nhiều những tế bào của hệ miễn dịch nằm ở đường ruột. And our gut teaches our immune system how to behave. Và đường ruột của chúng ta dạy cho các tế bào hệ miễn dịch này phải phản ứng như thế nào. It does that by showing our immune system good bacteria and telling our immune system, this is my friend, let him come on down. Và khi mà đường ruột phát hiện ra đây là những con lợi khuẩn thì nó sẽ nói với hệ miễn dịch là đây là bạn của chúng tôi, hãy cho nó đi vào. But we also have some potentially bad bacteria in our gut. Nhưng mà chúng ta cũng có những con vi khuẩn có hại, đúng không ạ? And that's important so that our gut can say to our immune system, this is what a threat looks like. Và đường ruột của chúng ta báo cho hệ miễn dịch rằng đây là kẻ thù của chúng ta. Keep these guys under control. Và hãy quản lý cái đội này, phải khống chế nó. So that's really important so that our immune system mounts a balanced response. Và vì có cái đường ruột của chúng ta có thể phản ứng tốt nên hệ miễn dịch có duy trì được sự cân bằng của hệ miễn dịch. So that it doesn't react and launch a huge immune response to something that is good or at least isn't harmful. Và bởi vậy nên đường ruột báo cho hệ miễn dịch biết là cái nào là tốt và cái nào là ảnh hưởng đến cơ thể. But it's been taught when to launch an immune response. Và điều này khiến cho hệ miễn dịch của chúng ta có những cái phản ứng kịp thời. So it doesn't overreact to something that isn't a threat, and it doesn't underreact to something that's harmful. Nên là giúp cho hệ miễn dịch sẽ không phản ứng quá, đúng không ạ? Đối với những cái người lợi khuẩn có lợi, nhưng mà cũng không phản ứng quá kém đối với những cái kẻ thù của mình. And it's like our gut sends text messages to those immune tissues so that the immune system then sends out the right army of defenders. Và khi mà đường ruột của chúng ta gửi những tin nhắn đến cho hệ miễn dịch thì hệ miễn dịch sẽ xuất quân ngay để bảo vệ, giống như một hàng rào bảo vệ cơ thể của chúng ta. Meaning your immune system sends out the right cells needed to defend you. Và khi đó thì hệ miễn dịch sẽ sản sinh ra những cái tế bào phù hợp để trở thành hàng rào bảo vệ cho cơ thể của chúng ta. So that's the connection between our gut and our immune system. Đó chính là sự kết nối giữa đường ruột của chúng ta với hệ miễn dịch. And so when we were developing this product, our selection philosophy wasn't just pick any probiotic strain. Và khi mà chúng tôi nghiên cứu sản phẩm này ấy, thì không phải chúng tôi có thể lấy bất kỳ cái loại sản phẩm cái probiotic nào. We were very systematic and we had criteria. Và khi mà chúng tôi lựa chọn thì chúng tôi lựa chọn một cách hệ thống và có những cái tiêu chuẩn. First, we needed to understand what you and what your customers were looking for in a probiotic. Đầu tiên thì chúng tôi sẽ phải xem xét xem là các anh chị cũng như khách hàng của các anh chị cần gì ở sản phẩm probiotic. That way we could give you the right benefits. Đó chính là lý do tại sao mà chúng tôi sẽ đưa ra những sản phẩm phù hợp với nhu cầu của chúng ta. Well, once we knew what benefits you were looking for, then we could choose the right strains to deliver the right benefits. Và khi mà chúng tôi biết được nhu cầu của tất cả các anh chị và khách hàng thì chúng tôi lựa chọn các cái chủng khuẩn phù hợp với cái nhu cầu đó. And what that meant for me is that I could go to and look at all of the science and choose probiotics that have been shown to provide digestion and immune support. Và khi mà biết được nhu cầu đó chính là hệ tiêu hóa và hệ miễn dịch thì công việc của chúng tôi những nhà khoa học là sẽ đi tìm kiếm tất cả những cái nghiên cứu khoa học chứng minh rằng cái khuẩn nào nó sẽ đáp ứng được cái nhu cầu đó. And I could help the team formulate the product with the right levels of the right strains. Và tôi cùng với team của mình sẽ cùng nhau đưa ra cái chủng này với cái số lượng phù hợp để đạt được cái lợi ích đó. See, when it comes to probiotics, whether it's the number of strains or the CFU count, more doesn't mean better. Nghĩa là khi mà chúng ta nghiên cứu về sản phẩm này thì không phải là có cái lợi khuẩn nhiều nó sẽ mang lại tác dụng lớn. Sometimes it means more expensive. Đôi khi nó còn làm cho cái sản phẩm nó quá đắt. So the right levels
or what you want in a product. Đây là cái số lượng đủ, nó sẽ giúp cho chúng ta đạt được cái lợi ích và đạt được cả những cái điều kiện về chi phí. And of course, at Nutrilite, we wanted to be backed by the right science. And in this case, that meant human clinical trials. Và với Nutrilite thì các nhà khoa học của Nutrilite luôn theo đuổi nó là cái sự chuẩn xác về khoa học, tính khoa học. So if you can remember this paradigm, Nên là các anh chị sẽ nhớ cái bảng này đúng không ạ? the right strains Đó là chủng đúng at the right levels, và số lượng đủ backed by the right science, và tính khoa học delivering the right benefits. và đưa ra đáp ứng được cái nhu cầu đúng lợi ích của nó. So that was our philosophy. Đó chính là cái triết lý sản xuất nghiên cứu ra sản phẩm này. And I've said a lot about strain, but what does that even mean? Và khi mà tôi nói về chủng thì các anh chị có thắc mắc là đó có ý nghĩa như thế nào không ạ? Well, you can think of strain in the same way you can think of puppies, which is always good to think about puppies. Chúng ta có thể nghĩ về chủng như là những con chó cún đúng không ạ? So I want a dog. I really want a dog, a puppy. Ví dụ như là tôi rất là muốn một con cún con, tôi rất là thích một con cún con. So maybe I go to someone whose name I see in the paper that has puppies, and I say, I want a puppy. Thế thì tôi xem báo và tôi biết là có một nơi là đang cung cấp các con chó cún, thì tôi đến nơi đó và tôi nói với ông chủ rằng là tôi muốn một con cún con, một con chó cún. So he hands me a puppy. Thế và ông ấy đưa cho tôi một con chó cún. And then I say, that's not the kind of puppy I want. Nhưng mà tôi nói rằng đây không phải là loại chó cún mà tôi thích. Because I have told him I just want a puppy, which is a big long name. Thế và tôi bởi vì tôi cần phải nói với cả ông ấy chủ ý là tôi muốn con chó cún như thế nào đúng không ạ? Tên của nó là gì? I actually want a puppy that has long floppy ears and a little wet black nose and likes to cuddle a whole lot. Ví dụ như tôi muốn một con chó cún là tai phải dài này, cái mũi của nó phải đen bóng lên, xong rồi nó ngồi rất là đáng yêu, nó ngoan nữa. I want a Cocker Spaniel puppy. Đó chính là, và cái ông chủ sẽ nói với tôi rằng là đây là loại chó cún mà là loại chủng này, đúng không? So I tell that guy that chained me the puppy, I said, I want a Cocker Spaniel. And he says, well, you didn't tell me what kind of puppy you wanted. Thế và ông chủ nói rằng là đấy là lý do tại sao mà lúc đầu cô không nói là cô muốn loại chó cún tên là gì. And that's the way it is with probiotics. You have to know what benefits you want in order to have the right probiotic. Đấy cái ví dụ này nó giống như là khi chúng ta lựa chọn cái lợi khuẩn nhá. Chúng ta phải biết là chúng ta mong muốn cái mục đích là gì, cái lợi ích của cái lợi khuẩn mang lại là gì để chúng ta lựa chọn các cái chủng cho nó phù hợp. If I wanted a black and white spotted puppy, I'd have to ask for a Dalmatian. Thế nếu mà tôi muốn một con chó cún mà có đốm đúng không ạ, thì tôi phải hỏi ông ấy là con cún con đốm đúng không ạ? So you have to know what to look for, and you have to know what it is you want. Thế nên là chúng ta cần phải biết rõ cái điều mà chúng ta muốn. Now, our probiotic, as we've said, contains 5 strains, and we tell you what those strains are. Và trong cái lợi khuẩn của chúng ta, probiotic thì có 5 chủng đúng không ạ? And we found 5 strains that, against our criteria, performed very, very well. Và chúng tôi tìm ra 5 cái loại chủng này phù hợp hoàn toàn với cái nhu cầu của mình. They have really long names. Và mỗi cái chủng khuẩn này nó có cái tên rất là dài các anh chị. I'm only going to say their name one time. Tôi có thể nói về cái tên này một lần thôi. Because I'm going to get thirsty if I keep saying it. Bởi vì nếu mà tôi cứ lặp đi lặp lại nói tên của các chủng khuẩn này thì tôi sẽ rất là khát nước anh chị. So, but we're going to call them by their nicknames. Nhưng mà chúng ta sẽ cùng gọi nó bằng cái nickname của nó được không ạ? And the nickname's very short, but that's really the most important part. Bởi vì là cái nickname đấy là cái phần quan trọng nhất trong cái con khuẩn đó. So the full name of the first guy is Bifidobacterium animalis subspecies lactis HNO19. Và cái tên toàn bộ cái con khuẩn đầu tiên đó là Bifidobacterium animalis lactis HN019 ạ. Nha, chúng ta nhớ cái con HN019 ạ. You know what? You can just say the nickname. HNO19. Cô bảo là chỉ cần nói nickname thôi, HN019. The second one is Lactobacillus acidophilus NCFM. Và cái con thứ hai đó chính là NCFM. There you go. Đúng không ạ? Lactobacillus acidophilus LA14. Và cái con thứ ba đó chính là LA14 ạ. Lactobacillus paracasei LPC37. Con thứ tư đó chính là LPC37. And then again, Bifidobacterium animalis subspecies lactis BL04. Và con thứ năm đó chính là BL04 ạ. So this illustrates why you need to know the strain. Và tại sao mà chúng ta cần phải biết cái tên của cái chủng khuẩn này? There are 2 strains that are Lactobacillus acidophilus. Và có hai cái con chủng khuẩn, cái chủng khuẩn mà rất là quan trọng. I need to know what those strains are, or I can't tell you what to expect you can get from them. Và tôi sẽ chia sẻ với các anh chị là chúng ta sẽ có lợi gì khi mà chúng ta có hai cái con khuẩn này. So we're telling you what the strain names are. Nên là đó chính là tên của cái con khuẩn rất là quan trọng đó. HNO19 and NCFM, we call those our hero strains. Và hai cái con khuẩn có tên là HN019 và NCFM là hai cái chủng khuẩn chính trong cái sản phẩm của chúng ta, chủng khuẩn hero. Nutrilite probiotic contains clinically evaluated levels of these 2 strains. Và Nutrilite thì đã có những cái nghiên cứu lâm sàng về lợi ích của hai cái con chủng khuẩn này. So what that means is I looked at all of the research and I discovered what level was required of each to give us digestion and immune support. Và tôi đã nghiên cứu rất nhiều những cái bản nghiên cứu khoa học về hai con chủng khuẩn này, đưa ra chúng ta được lợi ích đó là làm tăng cường cái sức hệ miễn dịch và hệ tiêu hóa của chúng ta. Every hero needs a sidekick though, right? Và có ai ở đây là nhà khoa học không ạ? And here are our sidekicks. Và đây chính là những cái thông tin về khoa học. LA14, LPC37 and BL04 go with the hero and they help the hero do their job even better. Và ba cái con khuẩn còn lại là ba con khuẩn hỗ trợ, sẽ hỗ trợ cho hai con khuẩn chính hoạt động một cách mạnh mẽ và tốt hơn.
So we have two hero strains, HNO19 and NCFM, and then our sidekicks, LA14, LPC37, BLO4. Nên là chúng ta có hai con khuẩn hero, đó chính là HNO19 HN010, và NCFM. và NCFM cộng với ba con khuẩn hỗ trợ, ba chủng khuẩn hỗ trợ đó là LA14, LPC37 và BL04 á. So again, the strains are the heroes. And why do I keep stressing that? Và tại sao mà tôi nhắc đi nhắc lại về chủng khuẩn? Well, I want you to notice something about this. This is just a label we pulled off to give an example. It's not. I can't even tell you what the product is. Và đây chính là một trong những cái nhãn trên một cái sản phẩm lợi khuẩn khác mà tôi chia sẻ với các anh chị về cái cách mà người ta ghi trên cái đó. But even as a scientist, I also can't tell you what the strains are. Và tôi là một nhà khoa học thì tôi cũng có thể nói cho các anh chị biết là cái loại chủng khuẩn nó là chủng gì. Because you'll see, they're just giving the big long name without the nickname. Bởi vì là ở trên cái biển này thì họ chỉ nói cái tên bằng cái họ và tên đệm thôi, họ không nói đến cái tên cụ thể của con khuẩn. Probiotic benefits are strain specific, so I have to know the nickname. Bởi vì là cái tác dụng của cái khuẩn của con khuẩn đấy nó phụ thuộc vào cái nickname ấy, là cái chủng gì. So that's the only way I can choose the right strains. Và khi mà chúng ta biết mong muốn của chúng ta là gì thì chúng ta mới lựa chọn được cái chủng phù hợp. So I have no idea what is in this product except it's a part of a big huge family. Và khi mà nhìn vào cái nhãn này thì tôi không biết là cái tác dụng của cái khuẩn này để làm gì, bởi vì không nhìn thấy cái nickname của nó đâu. So remember our philosophy. It was to choose the right strains at the right levels, backed by the right science for the right benefits. Và chúng ta hãy nhớ lại về cái triết lý để nghiên cứu ra sản phẩm này của chúng ta, đó là gì? Chọn đúng khuẩn, đúng không ạ? Đúng chủng khuẩn, đủ số lượng và đúng khoa học và phải đạt được cái lợi ích của nó. And that's one way you can communicate the advantage of our product is because we know all of those things. Và khi đó thì chúng ta có thể chia sẻ về lợi ích của sản phẩm, cái sự lợi điểm của sản phẩm của chúng ta. So we have another little video to explain again these concepts. Và chúng ta cùng nhau xem một đoạn cái video clip về cái sự vận hành của lợi khuẩn ở trong đường ruột như thế nào. See, that is makes it naturally strong, makes it through the gut, arrives alive and colonizes with sound effects. Các anh chị nhìn thấy không ạ? Khi mà khuẩn của chúng ta, probiotic của chúng ta được đưa vào trong dạ dày thì nó sẽ vượt qua tất cả những cái sự ngăn chặn của axit ở trong đường ruột và sống đến tận vào đường ruột và tìm được cái chỗ để bám vào. And this will be available to you. So it's something you can use as well when you're talking to your teams and customers. Và với cái video này thì các anh chị cũng có thể chia sẻ với khách hàng của mình, với đội nhóm của mình, đúng không ạ? Về cái sự vận hành của probiotic trong cái đường ruột của chúng ta như thế nào. Let's move on. But wait, there's more. Và đây là còn một cái video nữa. So you know how busy, especially here, parking lots must be, and how hard it is to get a parking place. Các anh chị cũng thấy là ở đây chúng ta rất khó để tìm được chỗ đỗ xe, đúng không ạ? Thì trong đường ruột của chúng ta cũng như vậy. Or even a spot for your motorcycles. Thậm chí cả là một cái rất nhỏ để cho đỗ xe máy thôi cũng rất là khó, đúng không ạ? So I guess I'll just do the whole thing. Probiotics are the good guys getting all the parking spots. So going through a parking lot, and I pull into the parking space. Well, if I'm there, somebody else can't get there. Thế nên khi mà chúng ta có đủ lợi khuẩn ấy ạ, thì nó sẽ có thể chiến đấu để chiếm được các cái chỗ đỗ ở trong đường ruột của chúng ta, trong thành ruột của chúng ta. And I'm the worst kind of motorist because I'm saving parking places for my friends. Và thậm chí còn giữ lại cái chỗ đỗ xe cho bạn của mình vào nữa. So now I want to also talk about some of the selling points for our product. Và bây giờ những cái video vừa rồi chúng ta có thể sau này chúng ta sẽ xem và chúng ta sẽ share cho đội nhóm của mình, và tôi sẽ chia sẻ những cái lợi điểm của sản phẩm của chúng ta. So the product is an exclusive to Amway blend of 5 strains plus the prebiotic fiber inulin. Và đây là sản phẩm được độc quyền của Amway, có 5 chủng khuẩn được phối hợp với nhau. At a very specific level because we looked at clinical data, 6.3 billion CFUs per stick pack per serving. Và đặc biệt là với mỗi một gói lợi khuẩn thì có 6,3 tỷ lợi khuẩn ở trong này. All you need is one stick pack a day. Và chúng ta cần bổ sung một gói một ngày ạ. And they're so convenient. You just put them in your purse or put them in your book bag, and then you can take them with you on the go. Và đặc biệt là với sản phẩm này của chúng ta thì rất là tiện lợi để mang theo, đúng không ạ? Chúng ta có thể đút vào trong túi xách, trong cặp để mang theo để uống bổ sung mỗi ngày. So if you want to introduce someone to the product, you just give them a stick pack and let them try it. Và nếu mà chúng ta muốn giới thiệu hay chia sẻ với người bạn của mình, chúng ta chỉ cần lấy một gói ra và cho họ thử uống luôn. Now, Amway goes through a lot of research with our logistics team to determine how to ship things. It's amazing. Và Amway thì có nghiên cứu rất nhiều đối với cả bên các cái team về giao hàng ấy ạ, nghĩa là các cái khâu để vận chuyển hàng hóa. So our shipping conditions are such that the probiotics don't get too hot and don't get too cold, so they can stay alive. Và bên vận chuyển thì biết rằng là cái lợi khuẩn này nó không được quá nóng cũng không được quá lạnh thì nó mới còn sống. So Amway goes to a lot of trouble, and now I'm going to ask you to help us keep the product in the right storage when it gets to you. Và trên suốt hành trình từ nơi sản xuất cho đến tận tay các anh chị thì Amway đã phải rất cẩn trọng để vận chuyển được sản phẩm đến đây để lợi khuẩn vẫn còn sống. Nên là đến tay các anh chị thì tôi nhờ các anh chị là tiếp tục bảo quản nó để nó còn được sống cho đến khi mà chúng ta sử dụng được, không ạ? So you don't have to refrigerate the product. Chúng ta không cần phải để đặt sản phẩm này trong tủ lạnh. It just needs to be in a cool, dry place. Nhưng mà chúng ta chỉ cần đặt cái sản phẩm này ở nơi mát và khô, đúng không ạ? Now to use it, as I said, you can sprinkle it directly onto your tongue, or you can mix it with cold foods or beverages. Và chúng ta có thể uống trực tiếp bằng gói này, hoặc chúng ta có thể pha với cả một cốc nước mát, đúng không ạ?
but don't mix it with a hot beverage. Nhưng mà không pha với nước nóng anh chị nhá, không pha với nước nóng. Now, because they're live organisms, I wouldn't want somebody dunking me into a hot cup of coffee. Và bởi vì là đây là những con vi khuẩn sống anh chị nhá, nên giống như tôi không muốn cho ai cho đó bỏ tôi vào một cốc cà phê nóng đâu ạ. So don't put the bugs in there. Nên là nhớ là không được thả cái gói này vào trong cái nước nóng đâu mà. You can leave it in your kitchen, but not near the stove or on top of the microwave. Nhưng mà các anh chị có thể đặt cái sản phẩm này trong bếp, nhưng mà đừng đặt cạnh bếp đường nấu ăn hay là lò vi sóng đâu mà nó bị nóng. And I just learned this today. On motorcycles, people put things under probably the hottest part of the motorcycle. Don't do that either. Và có một điều mà tôi cũng mới học ngày hôm nay thôi là tôi thấy rằng Việt Nam chúng ta rất hay quen để đồ trong cốp xe đúng không ạ? Thì các anh chị đừng đặt cái sản phẩm này trong cốp xe nhá, nó rất là nóng ạ. You can keep it in anything that you can carry around as long as that thing, purse, bag, goes with you into the building for the day. Và các anh chị nhớ là khi mà chúng ta mang theo thì phải mang theo người của mình để nó đi vào phòng mát, phòng lạnh với chúng ta chứ đừng đặt nó ở trong cốp xe đúng không ạ? Okay? So I want to make sure we understand that. Và tôi muốn chắc chắn rằng các anh chị nhớ cái điều này đúng không ạ? And we have a resource for you here as well with just the facts. Và đây cũng là những cái nghiên cứu mà chúng tôi đã tìm ra. So again, 70% of our immune system is in our gut. Và một lần nữa tôi nhắc lại đó là 70% cái hệ thống miễn dịch của chúng ta nằm ở đường ruột đúng không ạ? And we need that balanced gut to keep our immune system working well. Và chúng ta cần được giữ được cân bằng trong đường ruột để giữ được cái hệ miễn dịch của chúng ta được cân bằng. Is there anyone who isn't experiencing occasional stress? Let's say you look pretty relaxed, so you're probably not having stress. Có ai trong số chúng ta là chưa bao giờ bị stress không ạ? Well, the rest of us are, and that can throw off our gut too. Thế nên là chúng ta hãy cần phải duy trì cái sự cân bằng này đúng không ạ? So to help keep that stress under control is one way, but also give it a helping hand. Use this product, which has the right strains, the right levels, with the right science for the right benefits. Chúng ta hãy quản trị những cái stress của mình và đồng thời sử dụng những cái sản phẩm lợi khuẩn này bởi vì nó có đúng loại chủng đúng không ạ? Đủ số lượng, đúng tính khoa học và đạt được đúng lợi ích mà chúng ta mong muốn. Remember, 5 strains with the prebiotic fiber inulin. Và các anh chị nhớ rằng là trong sản phẩm này của chúng ta có 5 chủng đúng không ạ? Hỗn hợp 5 chủng độc quyền cộng với cả có Probiotic là thức ăn của con lợi khuẩn. You just have to use it once a day. I don't care what time of day you use it. Use it when you'll remember to use it. Và các anh chị hãy dùng mỗi ngày một gói và các anh chị dùng bất kỳ khi nào các anh chị nhớ ra, nhưng mà nhớ là mỗi ngày một gói đúng không ạ? And those right strains, remember, make it through the gut. Và các anh chị nhớ là những cái con trùng khuẩn này nó có thể đi qua được cái sự chặn của axit và nó vào được tận trong đường ruột của chúng ta. They arrive alive and colonize. Và nó còn sống đi vào tận trong đường ruột của chúng ta đúng không ạ? So they stick to the gut. Và khi nó đi vào được đường ruột thì nó bám sát vào thành ruột. And finally, who's your target customer? Và cuối cùng đó chúng ta cần phải hướng đến khách hàng của mình đúng không ạ? Well, when we were putting this together and I was looking at the research, it was important to me to cover the entire family. Và khi mà nghiên cứu về cái sản phẩm này thì chúng tôi nghiên cứu sản phẩm này cho cả gia đình. So from the very young, 3 years old, Từ khi mà chúng ta còn rất nhỏ, từ 3 tuổi trở lên, all the way through to grandparents, cho đến khi mà chúng ta đã trở thành ông bà đúng không ạ? and every member of the family in between. Và tất cả những thành viên trong gia đình ở trong độ tuổi giữa từ em bé cho đến người già đúng không ạ? And why is that? Well, we looked at what happens to your gut over time, and we found that some good bacteria just naturally decline. Tại sao lại như thế? Là bởi vì khi mà chúng tôi nghiên cứu ấy thì rất nhiều những cái lợi khuẩn nó bị giảm sút đi trong quá trình sống. So we chose strains that supported every lifestyle and put back some of those good bacteria that naturally go down. Và chúng tôi nghiên cứu những cái chủng khuẩn mà nó có thể tự nhiên còn sống cho đến tận vào trong đường ruột để cung cấp bổ sung lại mỗi ngày để chúng ta có liên tục duy trì đủ. So we have launched this product in other markets. We've been rolling it out for a year. Và chúng tôi cũng đã Go ahead. đưa tung sản phẩm này ra những cái thị trường. A lot of times people want to know what does the product go well with? What can I pair it with? Và có rất nhiều người hỏi rằng là cái sản phẩm này sẽ phối hợp với những cái sản phẩm Nutrilite khác như thế nào. So I looked for what I call perfect pairings for probiotics. Và đây là một số những cái gợi ý, những cái sự phối hợp tuyệt vời nhất giữa Probiotic và những cái sản phẩm khác của Nutrilite. The most natural partner for probiotics is your fiber tablet. Và một trong những cái người bạn đồng hành của Probiotic đó chính là sản phẩm chất xơ ạ. The fiber tablet also contains prebiotic fibers. Và trong cái viên chất xơ của chúng ta cũng có thức ăn của con lợi khuẩn đúng không ạ? Đó là Prebiotic. So you're giving more food to continue to populate, to continue to feed all the good bacteria in your gut. Thế nên khi mà chúng ta sử dụng Probiotic và chất xơ sẽ cung cấp thêm thức ăn cho những cái con lợi khuẩn nó có thể sinh sôi và phát triển. And when probiotics use prebiotics, they release certain byproducts. Và khi mà cái con lợi khuẩn này nó sử dụng, nó tiêu hóa những cái chất xơ này ấy, nó sẽ tạo ra rất nhiều những cái nó thêm năng lượng. And part of their metabolism is to change the environment in the gut so it is fostering the good bacteria. Và từ đó tạo một cái môi trường đường ruột tốt cho các cái con lợi khuẩn nó sinh sôi và phát triển. So those two naturally go together. Và nên là đây là một cái cặp mà nó rất là tự nhiên, nó phối hợp với nhau. Well, we also have an immunity, dual immune support with either our vitamin C or double X. Và lợi khuẩn cũng có tác dụng đối với hệ miễn dịch đúng không ạ? Đây là một trong những cái sự phối hợp tuyệt vời nữa cho hệ miễn dịch đó là với vitamin C hoặc là double X. So either of those products and our prebiotics support immunity, but they do it in different ways. Và probiotic và vitamin C và double X đều hỗ trợ cho hệ miễn dịch nhưng nó ở cách khác nhau các anh chị. Well, a healthy body weight is important, and we saw that not having a healthy body weight can tend to get your gut microbiome off balance. Và khi mà chúng ta muốn có một cái vóc dáng chuẩn thì chúng ta cần phải có một cái hệ vi sinh vật đường ruột cân bằng ấy. So adding probiotics with your meal replacement not only gives you more fiber from the meal replacement, but it continues to foster
the gut microbiome balance, which may impact your weight management. Và khi mà chúng ta sử dụng cái sản phẩm probiotic với body key replacement ấy, meal replacement thì sẽ giúp cho chúng ta cung cấp thêm cái thức ăn cho các lợi khuẩn với chất xơ trong cái gói body key, đúng không ạ? Ngoài ra còn giúp cho cái đường ruột của chúng ta trở nên cân bằng hơn, hỗ trợ cho việc quản lý cân nặng. And finally, you can nurture healthy skin from the inside and from the out by using our concentrated vitamin C and hyaluronic acid. Và một trong những cái sự phối hợp nữa đó là chúng ta có thể làm đẹp làn da của mình khi mà chúng ta làm khỏe từ bên trong, đúng không ạ? Làm da đẹp từ bên trong khi phối hợp giữa probiotic và vitamin C ạ. So these are great things to promote together. Và đây là 4 cái giải pháp mà tôi đưa ra gợi ý cho các anh chị để phối hợp với nhau. And so finally, it's your turn. Và cuối cùng tất cả những cái thông tin mà tôi đã chia sẻ bây giờ đến lượt các anh chị, đúng không ạ? As I've said, we've been rolling this product out for a year now. Và tôi đã đưa cái sản phẩm này đến cho các anh chị, đến tay các anh chị. Well, our first market was Korea. Và cái thị trường đầu tiên mà chúng tôi tung ra sản phẩm này đó chính là Hàn Quốc ạ. They had our what you might call first generation probiotic for 10 years. Và ở Hàn Quốc thì cái thế hệ 1 của probiotic đã có 10 năm rồi ạ, ở thị trường Hàn Quốc. But when we launched this probiotic, it became their number 2 selling SKU for nutrition. Nhưng mà khi mà năm ngoái khi mà tung cái sản phẩm probiotic mới này tại thị trường Hàn Quốc thì sản phẩm này doanh số đã xếp thứ 2 trên tổng sản phẩm doanh số của Nutrilite tại thị trường Hàn Quốc. And it was the largest nutrition launch in Korea's history. Và trong lịch sử tung sản phẩm dinh dưỡng Nutrilite Hàn Quốc thì sản phẩm probiotic đã ghi vào kỷ lục lớn nhất. We're doing very well in the other markets, Japan in particular. So this product has great potential for you. Và đồng thời sản phẩm này cũng có những cái phản hồi rất là tốt và doanh số rất lớn tại thị trường Nhật Bản và những thị trường khác đã tung ra. Nên đây là một trong những cái tiềm năng rất lớn cho kinh doanh của tất cả các anh chị. And remember, we have developed this with DuPont Tedesco. They are the global leader in probiotics and probiotic technology. Và đặc biệt là chúng tôi hợp tác để sản xuất ra sản phẩm này với tập đoàn DuPont. Tập đoàn DuPont là một trong những sản phẩm số 1 thế giới về sản xuất ra lợi khuẩn và những cái thức ăn của con lợi khuẩn. We are now DuPont's number 1 customer. Và bây giờ Amway trở thành khách hàng số 1 của tập đoàn DuPont. Their vice president told us that this was the largest launch of probiotics in their history. Và CEO của tập đoàn DuPont thì chia sẻ với cô rằng là đây là cái doanh số về lợi khuẩn lớn nhất từ trước đến nay trong lịch sử kinh doanh của DuPont. And they also told us they believe this is the largest global launch ever. Và họ cũng tin tưởng rằng đây chính là cái chiến lược toàn cầu hóa lớn nhất trong lịch sử của DuPont. So they're a great partner, and this is our team. We were just there 2 weeks ago. Và đây là tập đoàn DuPont và toàn bộ team của chúng tôi đến thăm tập đoàn đó vào 2 tuần trước ạ. So we're keeping an eye on our products there too. Và các anh chị yên tâm rằng là chúng tôi liên tục theo sát tất cả chất lượng sản xuất ra những cái nguồn gốc lợi khuẩn cho chúng ta. So I thank you for being here tonight. I thank everyone who was on the live stream. I hope you've gotten some really good information, and I hope you're excited about this product. I love this product. Và tôi rất là hào hứng, không biết các anh chị có hào hứng và chờ đón sản phẩm này không ạ? So what do you think? Yeah?